Bắt đầu bài phân tích hôm nay nhé. Chắc hẳn mọi người đã từng nghe câu chuyện về sự trì hoãn rồi đúng không? Nhưng hôm nay chúng ta sẽ đào sâu vào một thứ thú vị hơn nhiều. Tâm lý học đằng sau việc tại sao những người theo chủ nghĩa hoàn hảo lại hay chần chừ nhất. Thật ra, rất nhiều lần chúng ta cứ tự dằn vặt rằng mình lười biếng, nhưng đằng sau đó lại là một nỗi lo âu sâu thẳm. Nào, hãy cùng bóc tách sự thật này. Khi nói về việc cứ lần lữa một công việc quan trọng, phản xạ đầu tiên của chúng ta thường là đổ lỗi cho sự thiếu kỷ luật hoặc kém quản lý thời gian. Nghe quen quá phải không? Kiểu như, ôi, để mai tính, dường như là câu cửa miệng cho mọi dự án lớn nhỏ. Nhưng khoa học lại chỉ ra một bức tranh hoàn toàn khác. Dưới cái vỏ bọc của sự lười biếng ấy, thực chất là một cơ chế cảm xúc cực kỳ phức tạp đang ngầm hoạt động. Và đây, tiến sĩ Tim Pychyl đã thực sự giáng một đòn mạnh vào cái lầm tưởng quen thuộc của xã hội. Ông khẳng định, sự trì hoãn hoàn toàn không phải là vấn đề quản lý thời gian, mà nó là vấn đề điều hòa cảm xúc. Phải nói, đây là một góc nhìn cực kỳ đột phá. Nghĩa là, chúng ta không hề trốn tránh cái công việc đó, mà chúng ta đang trốn tránh chính cái cảm giác khó chịu, căng thẳng mà bản thân công việc đó mang lại. Vậy điều gì đang thực sự xảy ra trong đầu chúng ta? Thử nhìn vào hạch hạnh nhân nhé. Đây chính là trung tâm điều hòa cảm xúc của não bộ. Khi chúng ta đứng trước một nhiệm vụ khó nhằn hoặc sợ bị soi xét, thay vì để phần vỏ não lý trí xử lý vấn đề, hạch hạnh nhân lại lập tức cướp quyền kiểm soát. Nó hiểu sai rằng khả năng thất bại trong công việc này là một mối đe dọa trực tiếp đến bản sắc cá nhân của chúng ta. Và thế là tín hiệu bỏ chạy ngay lập tức được kích. Từ đây chúng ta sẽ thấy rõ hơn về hai mặt hoàn toàn đối lập của chủ nghĩa hoàn hảo. Khoa học chia nó ra làm hai phe. Một bên là động lực hoàn hảo, một khao khát lành mạnh giúp chúng ta liên tục vươn lên và làm mọi thứ tốt hơn. Tuyệt vời đúng không? Nhưng bên kia lại là nỗi lo hoàn hảo, đây mới chính là thủ phạm. Nỗi sợ hãi tột độ về việc phạm sai lầm hay bị người khác đánh giá đã làm chúng ta tê liệt hoàn toàn. Vấn đề không nằm ở tiêu chuẩn cao mà nằm ở chính nỗi sợ sai. Chính từ cái ranh giới mong manh đó, não bộ của chúng ta tự động chui vào một vòng lặp thói quen vô thức. Mọi người có thể hình dung nó như một cái bẫy hoàn hảo vậy. Đầu tiên, một nhiệm vụ khó khăn xuất hiện như một cái ngòi nổ. Ngay lập tức, nó kích hoạt hành vi né tránh. Và điều điên rồ nhất là, cái hành vi né tránh này lại mang đến một thứ mà não bộ cực kỳ khao khát. Đó là một phần thưởng giảm căng thẳng ngay tức thì. Đúng vậy, điểm mấu chốt chính là cái phần thưởng dễ gây hiểu lầm đó. Thực chất, việc chúng ta không bắt đầu đang đóng vai trò như một lá chắn tâm lý tuyệt vời. Bởi vì chừng nào chúng ta chưa bắt đầu thì cái tôi của chúng ta vẫn an toàn tuyệt đối và cái viễn cảnh về một kết quả 10 phần vẹn 10 ở tương lai vẫn không bị sứt mẻ chút nào. Não bộ nhận được sự giải thoát tức trời và tự lừa dối mình rằng, thấy chưa, trì hoãn chính là cách bảo vệ bản thân tốt nhất. Nhưng sự giải thoát đó hoàn toàn là phỉ lý. Bằng cách ưu tiên cảm giác dễ chịu ngắn hạn và phớt lờ mục tiêu dài hạn, não bộ cứ mải miết theo đuổi một sự an toàn giả tạo. Cùng lúc đó, nó lại phải căng mình ra để phòng thủ trước những mối đe dọa tưởng tượng. Hệ thống phần thưởng và hệ thống cảnh báo cứ thế giằng xé nhau. Nói thật nhá, chu kỳ phi lý này bòn rút tài nguyên nhận thức của chúng ta với tốc độ gấp đôi bình thường luôn. Chẳng trách sao lúc nào chúng ta cũng thấy kiệt quệ năng lượng đến vậy. Và hệ lụy thì vô cùng đắt đỏ. Sự nhẹ nhõm tạm thời đó sẽ nhanh chóng biến thành một quả bom nổ chậm. Mọi người biết chuyện gì xảy ra tiếp theo mà. Hạn chót đến gần, căng thẳng mãn tính tăng vọt. Kèm theo đó là một cảm giác tội lỗi ngập tràn. Tệ nhất là chính sự tự tôn mà chúng ta cố công bảo vệ bằng cách né tránh lúc đầu, giờ đây lại bị xói mòn nghiêm trọng. Nói cách khác, sự trì hoãn đã biến thành một hành vi tự phá hoại mưu mổ nhất. Vậy thì làm sao để thoát ra khỏi mỡ bong bong này? Cách phá vỡ vòng lặp không nằm ở việc cố gắng hô hào, đừng lười nữa, mà chúng ta có thể áp dụng liệu pháp nhận thức hành vi, hay gọi tắt là CBT. Tin vui là CBT cung cấp cho chúng ta những công cụ cực kỳ thực tế, được khoa học thần kinh kiểm chứng, để hack lại hệ thống não bộ. Chúng ta hoàn toàn có thể qua mặt cái phản ứng đe dọa đầy lỗi kia để bắt đầu hành động. Chiến lược đầu tiên và cũng là thứ cực kỳ lợi hại, quy tắc 5 phút. Nó đơn giản đến mức khó tin, chúng ta chỉ cần cam kết làm việc đúng 5 phút thôi. Không cần biết làm được bao nhiêu, mục tiêu ở đây chỉ là bắt đầu chứ không phải là hoàn thành. Tại sao nó lại hiệu quả? Bởi vì nó kéo rào cản hành động xuống thấp đến mức não bộ không kịp thấy sọ nữa. Nó chứng minh một sự thật là chính hành động mới thay đổi cảm xúc, chứ không phải ngồi chờ đợi cảm hứng tới rồi mới bắt tay vào làm. Tiếp theo là một vũ khí hạng nặng khác, bàn nháp số 0. Thay vì cố nặn ra một kiệt tác ngay từ dòng đầu tiên, hãy cho phép bản thân tạo ra một thứ gì đó thật sự tồi tệ. Vâng, tồi tệ cũng được. Một bài viết đầy lỗi, một bản phác thảo ngoằn ngoèo, mục đích duy nhất của nó chỉ là sự tồn tại trên giấy mà thôi. Khái niệm này đánh bay áp lực bị phán xét, đập tan luôn sự tê liệt lúc ban đầu do cái khao khát hoàn hảo gây ra. Và khi chúng ta thực hành cái gọi là tái cấu trúc nhận thức, mọi thứ sẽ bắt đầu thay đổi một cách rõ rệt.
Thay vì để não bộ gào thét một cách sợ hãi rằng trời ơi nó phải thật hoàn hảo, chúng ta hãy nhẹ nhàng chuyển hướng nó thành thôi, làm một chút xíu thôi cũng được. Sự thay thế những suy nghĩ cực đoan này nghe thì nhỏ bé, nhưng nó lại là liều thuốc an thần tuyệt vời, giúp hệ thần kinh của chúng ta tiêu hóa khối lượng công việc một cách êm ái và an toàn hơn rất nhiều. Nói tóm lại, có một triết lý mà tất cả chúng ta cần phải khắc cốt ghi tâm. Hoàn thành, tốt hơn hoàn hảo. Chắc chắn rồi, chìa khóa để vững vàng đi tiếp không phải là sự chỉ trích bản thân, mà chính là lòng bao dung với chính mình. Một bước đi vụng về, không hoàn mỹ sẽ luôn luôn có giá trị hơn là một sự đứng im rực rỡ. Đừng nhầm lẫn nha, đây không phải là việc chúng ta dễ dãi hạ thấp tiêu chuẩn, mà là chúng ta đang chọn cách ưu tiên sự tiến bộ lên hàng đầu. Để khép lại bài phân tích hôm nay, có một câu hỏi mà có lẽ tất cả chúng ta đều phải đối mặt. Liệu chúng ta sẽ tiếp tục ôm khư khư cái ảo tương màu hồng, êm ái nhưng đầy viển vông về sự hoàn hảo? Hay sẽ dũng cảm bước chân vào một thực tế có thể lộn xộn, có thể nhiều sai sót, nhưng lại là con đường duy nhất để thực sự làm nên chuyện? Câu trả lời nằm ở chính hành động mà chúng ta chọn làm ngay sau khi màn hình này tắt.